nay Tranh bám càng Hưng Còi đi làm show. Và hôm nay Hưng Còi có cái gì đấy rất là mới. Mua thú cưng ở đâu đây anh? Đây là một con thú cưng mà không biết là quốc tịch thuộc quốc gia nào. Đó không phải nha, đây là một chiếc microphone nha. Em thấy giống cái gì không? Giống cái gì? Anh em thấy giống cái gì? Giống cái chày. Với mã mic là CMS9 của Sanken nhé. Tháo ra là hơi phức tạp. Anh em thử check xem con này là nguồn gốc xuất xứ từ đâu và thú cưng này trị giá bao nhiêu tiền nhé. Nhưng mà cái này đẹp. Đấy, đây. Khi lắp đủ vào thì nó sẽ thành như thế này. Đúng rồi. Có đây này. Đấy.